Xin chào và chào mừng các bạn đã trở lại với Phân tích Game. Trong khoảng thời gian gần đây, dòng game Sinh tồn đã đón thêm một sản phẩm mới vô cùng sáng tạo. Một tựa game mô phỏng việc bạn bị thu nhỏ và phải phiêu lưu trong một thế giới côn trùng hiện đang nhận được rất nhiều sự ủng hộ từ cộng đồng. Một tuần vừa qua, tôi cũng vì tựa game này mà ngày đêm mất ngủ. Bắt rồi diệt bọ để săn tìm các bí ẩn nhằm giải mã cốt truyện của nó. Và không để các bạn chờ lâu nữa, ở video này ta sẽ cùng phân tích về cốt truyện của tựa game Grounded. Được phát triển bởi Obsidian Entertainment và phát hành thông qua Xbox Game Studio, Grounded mang phong cách kinh dị sinh tồn, làm ta nhớ đến tựa game đỉnh cao The Forest ngày xưa. Nếu bạn không biết hoặc thắc mắc về cốt truyện trong The Forest, thì tôi đã từng làm một video phân tích về nó. Các bạn nên xem, nó khá hay và đừng quên bỏ lại một like, share và đăng ký cho Phân tích Game. Ok, và trở lại với Grounded thì hiện tại cốt truyện của nó vẫn đang trong quá trình Early Access, nhưng với những manh mối đã tìm được, tôi tin là trong tương lai đây sẽ là một câu chuyện ly kỳ và đầy rẫy các bí ẩn. Trong Grounded, ta sẽ vào vai một nhóm bạn trẻ gồm Peter, Max, Willow và Hoop. Họ tỉnh dậy trong hang động bên dưới một khu rừng kỳ lạ. Sau một hồi tìm hiểu thì họ mới nhận ra bản thân đã bị thu nhỏ và khu rừng rộng lớn này thực chất chỉ là một khu vườn. Trong quá trình lang thang, nhóm bạn phải sinh tồn trong khu vườn, tìm thức ăn, chế tạo vũ khí và chiến đấu với các loài côn trùng như kiến, bọ xít, rận và tệ nhất là những con nhện. Nhóm bạn cũng tìm thấy một hệ thống các trạm phân tích dữ liệu và một cỗ máy kỳ lạ nằm giữa khu rừng. Sau khi tìm được cách kích hoạt cỗ máy, nó cũng đã làm nổ thứ gì đó gần chỗ cây sồi. Để tìm hiểu rõ sự việc, cả nhóm đã tiến đến cây sồi và nhận ra bên dưới nó là một cơ sở nghiên cứu thu nhỏ. Cơ sở này đã bị phá hủy một phần, nhưng bên trong vẫn có những con robot an ninh vẫn còn hoạt động. Sau khi đánh bại các con robot an ninh, ta tìm thấy một con robot khác. Con robot này tự giới thiệu nó là Butler, và nó cũng là robot quản lý việc nghiên cứu tại đây. Sau khi nói chuyện với Butler, chúng ta nhận được một thông báo là đã hoàn thành cốt truyện Early Access của trò chơi. Đó cũng là tất cả diễn biến trong cốt truyện hiện tại của Grounded, và điều này khiến cho ta vẫn còn rất nhiều câu hỏi xoay quanh nó. Và đương nhiên ở video này tôi sẽ giải thích về những manh mối đã tìm thấy trong cốt truyện Grounded mà có lẽ bạn và đa số những người chơi Grounded đều vô tình bỏ qua. Trước tiên hãy quan sát toàn bộ khu vườn. Ta sẽ thấy đây là một khu vườn bình thường, vẫn có hàng rào và xung quanh là những ngôi nhà khác. Bây giờ hãy quan sát vào thứ không bình thường. Ta sẽ thấy khu vườn này rất là bừa bộn, nhiều rác nên chứng tỏ nó đã lâu không được dọn dẹp. Và đặc biệt là ở giữa khu vườn có một thiết bị khoa học. Một thiết bị khoa học được đặt trong một bối cảnh sân sau vô cùng quen thuộc, nên có thể suy đoán rằng đây là khu vườn sau nhà của một nhà khoa học và người này đang thực hiện thí nghiệm thông qua thiết bị khoa học mà ta đang nhìn thấy. Quan sát tiếp về nhóm bạn, nếu coi kỹ lại thì chúng không có vẻ gì là quen biết nhau từ trước, cũng không có bất kỳ câu thoại nào liên quan đến nhau. Nhưng ta chắc chắn cả 4 đứa trẻ đều đang rơi vào một rắc rối chung. Tập trung một chút vào lúc mở đầu, 4 đứa trẻ tỉnh dậy và thấy mình ở dưới một hang động cùng với một chiếc vali. Cấu trúc của chiếc vali này rất đặc biệt, bên trong được thiết kế như là những chiếc giường, với phía sau là logo đi kèm với cái tên Omnium. Biểu hiện của những đứa trẻ khiến ta cảm thấy chúng không hề chủ động trong việc bị teo nhỏ, nên chắc chắn chúng là nạn nhân. Quan sát xung quanh chỗ chiếc vali, ta sẽ thấy nó nằm ở một cái khe dưới mặt đất và bị một chiếc lá che lên. Nó rất tự nhiên và nó cũng rất đáng ngờ. Nó tạo cho tôi hai giả thuyết, một là vali chứa những đứa trẻ vô tình bị đánh rơi xuống cái khe này, hoặc hai là tất cả những gì chúng ta đang thấy là một sự gian dựng của công ty Omnium nhằm thí nghiệm những đứa trẻ. Sau khi nói chuyện với Robot Butler, ta sẽ biết rằng nhóm bạn đã bị những nhà nghiên cứu của Omnium bắt đến đây. Nhưng hãy nhớ rằng đây chỉ là suy đoán của nó, nên hiện tại ta chưa thể kết luận điều gì đã mang nhóm bạn đến đây. Quay lại một chút về điểm chung của các nhân vật, ta sẽ để ý là họ đều đeo một chiếc đồng hồ giống nhau ở cổ tay trái. Lấy thông tin về chiếc đồng hồ từ Butler, ta sẽ biết rằng thiết bị này tên là Scarby, viết tắt của Scanner Bracelet, được sử dụng để kiểm tra thông số cơ thể của người đeo, đồng thời hé lộ thêm cho ta tên của nhà khoa học đã tạo ra nó là Wender Tully. Và để có thể đi sâu hơn vào cái tên này, ta cần tìm hiểu toàn bộ thông tin của tất cả 28 cục băng ghi âm được để rải rác khắp nơi trong khu vườn. Các đoạn băng ghi âm sẽ được chia làm 3 loại. Loại thứ nhất là những đoạn ghi âm cá nhân của tiến sĩ Wender. Loại thứ hai là những đoạn ghi âm của tiến sĩ Wender tại công ty Omnium. Và loại thứ ba là những đoạn ghi âm từ bộ nhớ của Robot Butler. Sau khi coi hết toàn bộ các đoạn ghi âm, cơ bản thì Wender Tully là một giảng viên kiêm nhà nghiên cứu thuộc công ty Omnium, tính cách dị thường, hay bị đồng nghiệp chê bai và từ đó ám ảnh với sự thành công. Dù đã tạo ra rất nhiều những sản phẩm nhưng tất cả đều không nổi bật hoặc thất bại. Wender luôn ao ước rằng mình có thể tạo ra một phát minh vĩ đại, ảnh hưởng đến thế giới. Và thế là vào ngày 31 tháng 8 năm 1987, ông ta đã nảy ra ý tưởng sẽ phát minh ra một cỗ máy thu nhỏ. Ngày 19 tháng 12 năm 1987, Wender hoàn thành việc chế tạo cỗ máy thu nhỏ và đặt tên cho nó là Space-R, viết tắt của Space Reducer Prototype. Sau nhiều lần thất bại thì cỗ máy thu nhỏ cũng đã hoạt động.
Minh chứng cho điều đó là Wender đã thu nhỏ được một cục xí ngầu. Vào ngày 23 tháng 6 năm 1988, Wender được hội đồng của Omnium chấp thuận việc giới thiệu cỗ máy thu nhỏ. Ngày 1 tháng 7 năm 1988, Wender công bố phát minh của mình cho hội đồng Omnium, nhưng kết quả là cỗ máy đã không hoạt động như ý muốn. Thất bại và chán nản với cuộc sống, nhưng với niềm tin rằng cỗ máy thu nhỏ đã hoạt động, Wender đã cùng với Buckler quyết định sửa chữa lại cỗ máy thu nhỏ ngay tại sân sau nhà mình, đồng thời lên kế hoạch chế tạo cỗ máy phục hồi hình dạng ban đầu. Trong quá trình sửa chữa, Wender còn phát hiện ra rằng những vật sau khi bị thu nhỏ sẽ tạo ra các năng lượng thô, cũng chính là những cục màu tím mà ta đã thấy trong trò chơi. Trong quá trình chế tạo cỗ máy phục hồi, hay còn gọi là SP, viết tắt của Expanding Platform Prototype, Wender đã thu nhỏ Buckler để nó ngắt hệ thống an ninh và đánh cắp các linh kiện từ công ty Omnium. Sau phi vụ ăn cắp linh kiện, Wender đã hoàn thành cỗ máy phục hồi và đưa Buckler trở lại hình dạng ban đầu. Và ông cũng dự định là sẽ bắt đầu thí nghiệm trên con người, mà cụ thể là chính ông ta. Ngày 5 tháng 8 năm 1989, Wender đã thành công trong việc thu nhỏ chính mình và trở thành người đầu tiên bước chân vào thế giới thu nhỏ. Vài tháng sau, ông tiếp tục nghiên cứu để cải thiện chức năng cho cỗ máy thu nhỏ và cỗ máy phục hồi. Đồng thời, Wender còn đánh cắp nhiều linh kiện khác từ Omnium để xây dựng nên hai cơ sở nghiên cứu mà chúng ta được nhìn thấy trong trò chơi. Cơ sở thứ nhất đặt ở bên dưới cây sồi đỏ, và cơ sở thứ hai là ở trên cây berry. Đến đoạn ghi âm tiếp theo, ta sẽ nhận ra việc thu nhỏ phóng to liên tục đã gây ra tác dụng phụ khiến cho Wender dần trở nên già đi rất nhanh. Đầu óc thì ngày càng căng thẳng và có dấu hiệu điên loạn. Một thời gian sau, các dấu hiệu của tác dụng phụ càng rõ rệt khiến Wender không dám nhìn mặt vợ con. Ông quyết định tìm bằng được thuốc giải tác dụng phụ của việc thu nhỏ và sống cùng với Buckler tại cơ sở nghiên cứu thu nhỏ. Một khoảng thời gian sau, Wender trở nên loạn trí. Ông cảm thấy rằng mình đang bị thứ gì đó quan sát, và với thông tin từ bản ghi âm của Buckler, ta sẽ biết là Wender đã rời khỏi khu nghiên cứu và không quay trở lại. Tiếp tục đến với những đoạn ghi âm sau đó, ta sẽ thấy cho đến ngày 24 tháng 6 năm 1990, tiến sĩ Wender vẫn chưa hề trở lại khu nghiên cứu. Sau khi nghe xong câu chuyện về tiến sĩ Wender, có vẻ như ta đã dần liên kết được các chi tiết. Đầu tiên, ta có thể suy luận rằng nhóm bạn mà chúng ta điều khiển đang tồn tại ở bối cảnh sau năm 1990, và có thể là rất lâu sau sự kiện tiến sĩ Wender rời khỏi khu nghiên cứu. Nhưng tôi có suy luận rằng tiến sĩ Wender không xây dựng toàn bộ khu nghiên cứu này một mình, mà ông ta có một hệ thống nhân viên bên dưới. Vì sao tôi lại suy luận như vậy? Hãy nhớ rằng trong trò chơi, chúng ta luôn nhặt được rất nhiều những chiếc đồng hồ Scabi. Không những vậy, ta còn tìm được những bộ xương người nằm rải rác trong những hang động. Và nếu mỗi thiết bị Scabi tượng trưng cho một người, thì trước đây khu vườn này đã từng có rất nhiều người. Trong tập tin của game, tôi tìm thấy có sự tồn tại của hai nhật ký. Có thể suy luận rằng hai cuốn nhật ký này thuộc về một nhân viên của Wender. Đồng thời, nhân viên này cũng là gián điệp của công ty Omnium được cử để theo dõi Wender. Điều này cũng cho ta khẳng định hơn về việc Wender không hề xây dựng hệ thống cơ sở này một mình. Bây giờ hãy suy nghĩ đến lý do vì sao tất cả những nhân viên của Wender lại biến mất. Thì dựa theo những dấu vết tại cơ sở nghiên cứu, ta sẽ thấy chúng giống như bị tấn công. Trong cơ sở nghiên cứu trên cây Berry, ta sẽ thấy rất nhiều nhện ở bên trong các phòng nghiên cứu và làm tổ ở đó. Trong cơ sở nghiên cứu ở khu vực nhiễm độc, ta sẽ thấy những căn phòng mang đầy dấu hiệu bị tấn công cùng mẫu vật của côn trùng bị đột biến. Vậy là sau khi Wender quyết định đi tìm thuốc giải, thì một khoảng thời gian sau đó, các loài côn trùng trong khu vườn đã trở nên vô cùng hung hăng. Chúng tấn công các phòng thí nghiệm và giết tất cả những nhân viên. Việc Wender có bị giết trong cuộc tấn công hay không vẫn chưa thể xác định. Một chi tiết trong đoạn ghi âm cá nhân của Wender, ông ta có đề cập rằng mình đang bị theo dõi, rất có thể là đang nói đến tên gián điệp của Omnium đang trà trộn trong hệ thống nhân viên. Trong một căn phòng kỳ lạ, ta sẽ thấy vô số màn hình và một thiết bị camera. Nó làm ta chợt bất ngờ rằng dường như trong mọi cơ sở nghiên cứu đều lắp đặt rất nhiều camera giống như vậy. Có khi nào, do bị ám ảnh với việc bị theo dõi, nên tiến sĩ Wender đã lắp đặt camera khắp nơi và theo dõi ngược lại các nhân viên để tìm cho bằng được tên gián điệp. Để chắc chắn là những camera này thuộc quyền quản lý của Wender, thì trong bản nhật ký gián điệp có đề cập đến việc Wender đang thí nghiệm gì đó có liên quan đến trái berry. Trong một căn phòng thí nghiệm bí mật, ta sẽ thấy một trái berry có răng nanh và rất nhiều sinh vật khác bị ngâm trong các bể dung dịch. Điều thú vị là có rất nhiều camera được lắp trong căn phòng này, và có vẻ đây là một thí nghiệm bí mật, nên có thể khẳng định rằng những chiếc camera này chắc chắn là do tiến sĩ Wender kiểm soát. Trở lại với câu hỏi thứ gì đã mang nhóm bạn đến khu vườn này. Như đã giới thiệu ở trên, ta biết Wender không chỉ là nhà nghiên cứu của Omnium mà còn là một giảng viên, hoặc đại loại là thầy giáo đang làm việc ở một trường học nào đó. Và khi nhắc đến trường học, ta sẽ nghĩ ngay đến những đứa trẻ. Rất có thể là chính Wender đã bắt cóc những đứa trẻ và đem chúng đến khu vườn của mình. Vì chỉ có ông ta biết tác dụng phụ gây lão hóa của cỗ máy thu nhỏ, nên đó là lý do Wender bắt cóc trẻ em chứ không phải người lớn. Nhưng có một mâu thuẫn là cho dù mục đích là gì, nếu Wender thực sự là kẻ bắt cóc những đứa trẻ, ông ta sẽ phải phục hồi kích thước của mình để bắt chúng. Nhưng theo những đoạn ghi âm, ta sẽ biết Wender sẽ không trở lại kích thước ban đầu nếu ông không tìm thấy được thuốc giải. Nhưng nếu đã tìm thấy được thuốc giải thì việc bắt cóc những đứa trẻ khá là vô nghĩa.
Lúc này hãy quay trở lại với cỗ máy ở giữa khu vườn. Dễ nhận ra đây chính là máy phục hồi kích cỡ. Nhưng qua việc nó phát nổ khi khởi động thì rõ ràng là đã không ai dùng đến nó trong một khoảng thời gian rất dài. Nếu vậy có nghĩa là Wender vẫn đang thu nhỏ và đang ở đâu đó trong khu vườn. Vậy chỉ có thể là công ty Omnium đã biết được sự tồn tại của cỗ máy thu nhỏ và tác dụng phụ của chúng nên mới bắt đầu bắt cóc trẻ em để đưa chúng vào khu vườn để nghiên cứu. Giờ ta hãy liên kết tất cả lại với nhau. Tháng 12 năm 1987, tiến sĩ Wender cùng trợ lý Butler tạo ra cỗ máy thu nhỏ lần đầu tiên. Tháng 7 năm 1988, Wender công bố phát minh cỗ máy thu nhỏ nhưng thất bại. Tháng 8 năm 1989, Wender lần đầu bước chân vào thế giới thu nhỏ, đồng thời thuê nhân viên xây dựng nên các trạm nghiên cứu. Omnium cũng cài gián điệp vào hệ thống nhân viên của Wender. Sau đó, Wender nhận ra cỗ máy thu nhỏ gây ra tác dụng phụ. Đồng thời, ông ta dần trở nên điên loạn và ám ảnh với việc bị theo dõi. Wender quyết định thu nhỏ máy mãi để tìm cho ra thuốc giải. Ông rời khỏi khu nghiên cứu và theo dõi các nhân viên thông qua hệ thống camera. Một thời gian sau, khu nghiên cứu bị côn trùng tấn công, dẫn đến việc các nhân viên đều biến mất. Công ty Omnium sau khi nhận được tin từ tên gián điệp đã lên kế hoạch bắt cóc những đứa trẻ để khám phá khu vườn. Chúng đã vô tình làm rơi nhóm bạn xuống khe nứt, từ đó dẫn đến mục tiêu là cả nhóm phải tìm cách để trở về hình dạng ban đầu. Hiện tại thì trong trò chơi, ta mới chỉ nhìn thấy cỗ máy duy nhất nằm giữa khu vườn chính là cỗ máy phóng to SP. Vậy còn cỗ máy thu nhỏ Spike A, hình dáng của nó ra sao thì trò chơi vẫn chưa hề tiết lộ cho chúng ta điều đó. Video này mới chỉ là giả thiết cốt truyện nền tảng cho trò chơi và đương nhiên là Grounded sẽ vẫn còn phát triển rất nhiều trong tương lai. Cứ mỗi bản update sẽ hé lộ ra thêm nhiều bí ẩn về tiến sĩ Wender và sự tồn tại của những thí nghiệm kỳ lạ trong các cơ sở nghiên cứu. Tiết lộ một chút cho các bạn ở bản update sau. Đội ngũ Obsidian sẽ update thêm các sinh vật ở dưới nước và cả một cơ sở nghiên cứu dưới đáy hồ. Điều này chắc chắn sẽ đi kèm với một hệ thống các item khác nhau và đương nhiên là những manh mối mới. Và đó là giả thuyết của Footage Game cho cốt truyện đằng sau phiên bản mới nhất của Grounded. Nếu có gì không hợp lý hoặc sai sót, các bạn hãy comment bên dưới nhé. Và hãy nhớ những gì tôi nói trong video là giả thuyết thôi. Đừng quên để lại một like, share và theo dõi cho Footage Game. Tôi là Gino và chúng ta sẽ gặp lại nhau ở video sau nha.